hiếm có và có kỹ thuật thanh nhạc tốt bậc nhất trên thế giới, được so sánh với các ngôi sao như Whitney Houston hay Mariah Carey. So-young thực sự là một báu vật của làng nhạc Hàn Quốc với nhiều ca khúc kinh điển. Trong vài năm gần đây, Kim So-young nổi lên như một cái tên tiêu biểu nhất trong làng nhạc Hàn Quốc, đánh bật mọi ngôi sao K-pop khác. Cô được mệnh danh là diva của Hàn Quốc. Thưa quý vị khán giả, một nữ ca sĩ vô cùng xinh đẹp và một giọng hát làm chúng ta cảm thấy nổi da gà. Đó chính là ấn tượng mà tất cả những ai lần đầu tiên được gặp gỡ và lắng nghe giọng hát như thiên thần của nữ ca sĩ So-young. Xin được chào mừng bạn đến với Cà phê sáng với VTV3. Thật không thể tin nổi bởi vì tôi vừa mới xem bạn hát ở trên YouTube và bây giờ thì bạn đang ngồi cạnh tôi trong chương trình ngày hôm nay. Tôi là ca sĩ So-young. Tôi là ca sĩ So-young. Tôi là ca sĩ So-young. Bạn cảm thấy thế nào về đất nước Việt Nam? Việt Nam thật là một đất nước tuyệt vời. Khi mà tôi đến sân bay thì đã được rất nhiều người và những người hâm mộ chào đón nồng nhiệt. Tôi đã rất là bất ngờ. Và bây giờ thì tôi đang ngồi cạnh anh tại chương trình Cà phê sáng với VTV3. Đó là những lời chào mừng mà cả bản thân tôi cũng bị cuốn theo người nghệ sĩ rất là xinh đẹp và tài năng này. Nhưng người đã mang cô ấy tới đây, đang ngồi cạnh cô ấy chính là nhạc trưởng của dàn nhạc Myers Philharmonic, nhạc trưởng Lưu Quang Minh. Xin chào mừng anh đến với Cà phê sáng. Rất cảm ơn anh đã cất công và rất là nỗ lực để mang tới Việt Nam một nghệ sĩ hàng đầu của Hàn Quốc. Ngoài ra còn có những cái điều gì anh đã trải qua để mà có thể đưa cô ấy tới đây ngày hôm nay? Cũng như rất nhiều các anh chị em nghệ sĩ ở Việt Nam nếu đã biết đến So-young thì đều rất là hâm mộ cái giọng hát của cô ấy. Chúng tôi rất là may mắn khi mà chúng tôi có thể mời được So-young đến Việt Nam trong concert. So-young thật sự là một ca sĩ rất thân thiện. Tất nhiên ở một nghệ sĩ chuyên nghiệp và ở một cái đẳng cấp khá là cao thì việc chúng tôi phải gửi tất cả những thông tin của dàn nhạc sang để So-young xem rằng chúng tôi có thể làm được gì và đang đứng ở đâu, ở vị trí nào ở trong cái việc là có thể đảm bảo được vào chơi nhạc cùng cô ấy hay không. Đấy là điều rất là quan trọng. Có cái áp lực nào không trong cái việc tổ chức đêm nhạc này cũng như sự chuẩn bị về mặt nghệ thuật cho nó? Khi mà có sự kết hợp với một nghệ sĩ thật sự đẳng cấp, một trong những nghệ sĩ hàng đầu của Hàn Quốc thì tôi nghĩ rằng nó cũng là một cái động lực rất quan trọng. Cái buổi đầu tiên của tôi với So-young, một cái cảm giác rất đặc biệt, lo lắng, hồi hộp, không biết chuyện gì sẽ xảy ra, không biết cô ấy sẽ cảm thấy thế nào. Nhất là những cái bài hát của cô ấy có những bài hát rất là khó. Chúng tôi đã tập rất chăm chỉ và hết sức mình để bảo đảm rằng mọi thứ diễn ra thật là hoàn hảo nhất. Và bạn biết không, họ đã tập luyện cho đến tận 4 giờ sáng. Tôi đã rất là bất ngờ và khi mà nghe họ chơi nhạc vào hôm nay thì tôi thấy đó là một phần trình diễn hoàn hảo. Bạn được đào tạo ban đầu là một ca sĩ nhà thờ và sau đó bạn đã được đào tạo bởi Mike Cedric, một trong những huấn luyện viên về thanh nhạc hàng đầu của Mỹ, đã từng làm việc với những ca sĩ huyền thoại như là Michael Jackson, Josh Groban, và đồng thời bạn cũng đã được coi là một nữ ca sĩ châu Á đầu tiên vượt qua bức tường thành của nước Mỹ. Tôi đã nghe bạn hát bài quốc ca của Mỹ tại một trận đấu của giải bóng rổ nhà nghề Mỹ NBA. Bạn nghĩ thế nào về những thành tựu đó, những cái đánh giá rất là tốt đó? Nếu coi đó là những thành tựu thì hơi quá. Hãy gọi nó là những sự công nhận đi. Tôi không biết được Chris Paul, một siêu sao bóng rổ, là ai cả. Và anh ấy đã tới bắt tay tôi và khen rằng là đấy là cái bài hát quốc ca hay nhất mà anh ấy đã từng được nghe. Đó đúng là một lời khen rất là tuyệt vời đối với tôi. Trong những năm gần đây thì cùng với rất nhiều những ca sĩ nổi tiếng mà đất nước Hàn Quốc đã giới thiệu tới thế giới và đặc biệt là thị trường âm nhạc Bắc Mỹ, thì tôi thấy rằng bạn không có giống với những ca sĩ hàng đầu khác của Hàn Quốc. Bạn hát rất hay nhưng mà bạn không có cái vẻ như là thể hiện hay là khẳng định điều gì, mà bạn chỉ muốn hát mà thôi. Đó có phải là một trong những lý do khiến cho tài năng của So-young cho đến giờ vẫn còn mới mẻ với nhiều người. Bởi vì tôi là một ca sĩ nhà thờ được đào tạo bài bản, thế cho nên mục tiêu hàng đầu của tôi không phải là kiếm tiền, không phải là trở nên nổi tiếng, mà quan trọng nhất đó là mang tới hy vọng và truyền tải một thông điệp ý nghĩa tới mọi người. Và cho đến nay thì tôi cũng không bao giờ muốn là thông qua một bài hát thì mình sẽ trở nên nổi tiếng hơn hay là kiếm được nhiều tiền hơn từ một cái phần trình diễn. Tôi chỉ muốn tập trung vào cái khoảnh khắc mà mình ở trên sân khấu
và cái lúc mà mình cất lên tiếng hát. Và thử nghĩ mà xem, ai rồi cũng sẽ ra đi. Và khi mà nhìn lại cuộc đời mình, tôi không muốn phải hối hận điều gì cả. Không muốn dành quá nhiều thời gian cuộc đời mình để mà kiếm tiền, mà tôi muốn dành niềm đam mê của mình cho những giá trị cao cả hơn. Vì thế, bạn có thể thấy rằng sự nghiệp của tôi không tiến triển quá nhanh, mà nó từ từ. Và một điều nữa, tôi không muốn trở thành một con người kiêu căng, ngạo mạn. Từng bước một, tôi muốn trải nghiệm được nhiều thứ hơn. Tôi muốn quan sát mọi người và thấu hiểu Chúa ban tặng một món quà, đó chính là giọng hát của mình. Và bạn không thể phí hoài nó. Có thể bạn không kiếm nhiều tiền bằng cách đi hát thật nhiều, nhưng bạn muốn dùng giọng hát của mình, tài năng của mình để kết nối con người, kết nối những tâm hồn lại với nhau. Vậy còn gia đình bạn thì sao? Họ nói gì về tất cả những việc bạn đang làm? Thú thật với bạn là người quản lý của tôi lại chính là bố chồng tôi đấy. Bố chồng tôi quản lý tất cả các công việc của tôi. Còn chồng tôi thì sản xuất, biên tập âm nhạc cho các sản phẩm âm nhạc của tôi. Tất cả gia đình tôi đều ủng hộ và hỗ trợ tôi làm công việc này. Chính nhờ nó mà tôi có thể theo đuổi ước mơ và những cái điều mà tôi đam mê. Và gia đình tôi luôn luôn yêu thương và hỗ trợ tôi. Tôi cảm thấy rất là may mắn. Thì những gì bạn có bây giờ thì cũng phải nói rằng là bạn rất may mắn đấy. Đúng vậy, tôi cảm thấy tôi rất may mắn và chính vì thế thì tôi cũng phải cố gắng để đi làm, đi hát để giúp đỡ gia đình mình. Và cũng giống như là quan điểm Á Đông ấy, thì cuộc sống này chúng ta có được là một cái sự vay mượn và chúng ta cần phải trả lại cho cuộc đời này. Và tôi muốn dùng tài năng, giọng hát của mình để hàn gắn những nỗi đau, giúp cho con người cảm thấy hạnh phúc, yêu đời hơn. Không biết rằng là ca sĩ So-young thì có những thói quen, những cái sở thích nào ngoài âm nhạc? Đó là viết tiểu thuyết. Đúng rồi. Thú thật là ý tưởng về bộ truyện tưởng tượng này thì nó đã có trong đầu tôi từ lâu lắm rồi. 17 hay là 20 năm gì đó, tôi đã mơ về nó. Và thú thật là tôi đúng là một kẻ mộng mơ. Tôi sẽ tiếp tục mộng mơ cho đến những giây phút cuối đời mình. Thế còn với Miles Philharmonic thì sao? Sau đêm diễn này thì đã có một cái kế hoạch gì khác? Hay là một dự án nào khác mà chắc chắn là sẽ rất nhiều người muốn biết? Có thể sẽ có một Việt Nam Concert năm 2019. Chúng tôi đã dồn rất nhiều tâm sức cho Việt Nam Concert lần này. Đến mức rằng có lẽ tôi nghĩ là sau concert chắc thì tôi phải cần nghỉ giải lao một chút, bởi vì mất nhiều năng lượng quá. Sụt mất mấy cân. Sụt mất mấy cân và thật sự rất căng thẳng. Bởi vì tôi rất là hâm mộ bạn. Bạn có thể cho chúng tôi được nghe giọng hát tuyệt vời của bạn không? Không vấn đề gì. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Look at this trove, trousers untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around here you think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty. I've got who's it's and what's it's galore. You want thinking of bobs? I've got 20. Thank you so much. Thank you so much. Rất cảm ơn nha, trưởng Lưu Quang Minh rất nhiều. Là quý vị khán giả cảm thấy sao, chứ riêng tôi nếu như mà đứng về tư cách là một người khán giả thì nhắm mắt vào nghe cái giọng ca này, tưởng tượng là mình đang một khu rừng nào đó với một cái chuyện cổ tích ngày xưa, với những nhân vật công chúa, với giọng hát oanh vàng tuyệt vời ạ. Và bất cứ ai mà được nghe So-young hát live thì sẽ thấy rằng đấy là một vinh dự khi mà tôi nhìn thấy vẻ mặt anh rất là bần thần, thẫn thờ ạ. Tức là lúc đấy tôi còn nói với bạn ấy rằng là bạn làm ơn đưa tôi trở lại trường quay Cà phê Sáng đi, bởi vì cái giọng hát của bạn ở trong cái bản nhạc ở trong phim